Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 98, sau một đoạn thời gian dài, thời hạn 3 tháng đám người ngoài hành tinh chuẩn bị xâm lược địa cầu cũng tới. Lúc này, trước thời điểm gia tộc Nặc Lam Sơn đến dự tính chừng 10 ngày, Lam Phong vẫn đang chìm vào tu luyện. Thời gian qua đi, thời điểm gia tộc Nặc Lam Sơn đổ bộ vào địa cầu cuối cùng cũng tới. Trong một vùng biển rộng, rất nhiều thân ảnh xuất hiện. Ở bên trong con tàu kia, tên thủ lĩnh nhìn qua cửa kính thanh âm vang lên nói: "Hành tinh màu xanh đẹp thật. Các ngươi vừa mới đến tinh cầu, ngàn vạn lần phải thật cẩn thận. Bố La lúc trước đã 3 tháng rồi mà không có tin tức gì, đến cả lão tộc trưởng cũng không thể liên lạc với hắn. Hắn rất có thể đã tử vong, sau đó không được sơ ý, nghe rõ chưa?" Nghe lời ra lệnh kia, đám người phía sau ngay lập tức tuân mệnh. Rất nhanh, bọn họ đã đi ra bên ngoài và trở về phi thuyền con. Sau đó, phi thuyền mẹ cùng rất nhiều phi thuyền con cũng dần đáp xuống. Sự đổ bộ lần này là một cuộc tấn công cực kỳ lớn. Ngay lập tức, khi nhận được tín hiệu, thanh âm cảnh báo bên trong căn cứ lập tức vang lên nói: cảnh báo, sau 3 phút nữa, tất cả lối vào sẽ đóng." Nương theo thanh âm kia chấm dứt, một cảnh tượng hỗn loạn diễn ra, tất cả mọi người lúc này đều nhốn nháo khẩn trương vô cùng. Bên trong căn phòng chỉ huy, dưới sự chỉ đạo của người đứng đầu, ông đã ngay lập tức cho khởi động hệ thống phòng ngự ở tại căn cứ. Thế nhưng trong thời điểm đó, ở tại bên ngoài địa cầu, La Phong vẫn đang trong thời điểm đột phá. Lúc này, anh ấy đang chìm trong tu luyện. Tuy nhiên, trong đại não của anh ấy cũng đã cảm nhận được thời điểm mà gia tộc Nặc Lam Sơn đổ bộ vào địa cầu. Lúc này, sắc mặt La Phong trở nên cực kỳ khó coi. Thế nhưng anh ấy hiểu mình không được hoảng, càng là lúc quan trọng, càng không được nóng vội. Rất nhanh, La Phong đã điều chỉnh trạng thái và bình tĩnh lại. Nhất thời, bên trong cơ thể anh ấy, những luồng ánh sáng cũng dần liên kết lại. Cũng trong lúc đó, ở bên ngoài, Hồng và Lôi Thần sau khi nhận được tin tức gia tộc Nặc Lam Sơn bắt đầu tấn công địa cầu thì vô cùng tức giận. Còn Ba Tháp, cô nàng kia vẫn đang cố gắng phân tích tình hình tại địa cầu. Dựa theo tốc độ tấn công của đám người kia, địa cầu sẽ không cầm cự được lâu. Nghe vậy, hai người Hồng cùng Lôi Thần vô cùng sốt ruột, ánh mắt không ngừng dõi theo từng cử chỉ hành động của La Phong. Nương theo ánh mắt của họ nhìn lên, La Phong lúc này dường như đang chìm đắm trong cảm ngộ, toàn bộ tâm tình đều ngưng lại. Dưới sự điều khiển của anh ấy, bên trong cơ thể mình, từng sự phát sinh vẫn đang diễn ra. Thế nhưng sau một hồi, La Phong đột ngột ngất lịm. Bên ngoài, nhìn La Phong như vậy, Hồng cùng Lôi Thần càng nóng vội hơn. Thời gian cứ thế trôi qua, La Phong bất chợt tỉnh táo lại. Ý thức La Phong nổ ra ầm ầm. Dưới tinh thần niệm lực cường đại cảm ứng, cả thế giới tựa hồ rực rỡ hẳn lên, ánh mắt của anh ấy trở nên mừng rỡ. Nhất thời, La Phong mở mắt, mặt tươi cười nhìn chung quanh nói: "Khác rồi, ta khác rồi, địa cầu cũng khác rồi." Ngoài phòng, Hồng và Lôi Thần cảm nhận được đi vào trong phòng. Thấy vậy, La Phong mỉm cười nói: "Đại ca, nhị ca, theo ta đi ngân hàng tinh hà vũ trụ." Nghe những lời này, sắc mặt tất cả mọi người mừng rỡ vô cùng. Rất nhanh, ba người đã liền đi tới ngân hàng tinh hệ. Ngay khi ba người vừa tới, một thanh âm vang lên nói: "Tiên sinh xin chào, xin qua bên này tạm thời nghỉ ngơi, hôm nay khách hàng hơi nhiều, xin lỗi." Một thiếu nữ dung mạo tuyệt mỹ, mặc áo đồng phục ngân hàng tinh hà, mỉm cười khom mình hành lễ trước người La Phong. Nghe vậy, ba người La Phong cũng dựa theo thứ tự mà ngồi xuống. Thế nhưng, trong thời gian chờ đợi, ở bên ngoài chưa có ba người xuất hiện. Ngay lập tức, ba người liền thu hút sự chú ý của toàn bộ ánh mắt. Theo lời bàn tán của những người bên ngoài, đây đều là người của dòng binh vũ trụ. Phải biết rằng, đây là đoàn thể cường đại nhất trong vũ trụ, mọi người đều phải tôn kính. Trên 99% vũ giả, tinh thần niệm sư đều gia nhập vào liên minh này. Nghe những lời kia, Hồng và Lôi Thần kinh ngạc vô cùng. Thế nhưng, sau một thời gian chờ đợi, rốt cuộc cũng tới lượt La Phong. Nhân viên phục vụ ngân hàng có vẻ rất khiêm tốn nói: "Tiên sinh, đến phiên các ngươi." "Đại ca, nhị ca, ta đi đây." La Phong nói rồi, theo nhân viên phục vụ tiến vào phòng khách. "Ta muốn chuyển khoản." La Phong vào phòng khách, quay sang nói với nhân viên nghiệp vụ bên trong: "Xin hỏi, tài khoản ngươi là..." Nhân viên nghiệp vụ mỹ lệ mỉm cười nói: Ba Tháp đã nói cho La Phong về tài khoản từ trước. Lúc này, La Phong không kìm được rất kích động. Đây là một trong 3 tài khoản do sư phụ cấp cho mình. 3 tài khoản lần lượt là cấp hành tinh, cấp vũ trụ, vực chủ mới có thể đạt được. Đến đây thì hết tập 99 thôn phệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.